tổng đếm là 3 trái. Bây giờ có thêm một trái nữa, đậu thêm một trái nữa. Chắc là nhờ mình cắt chỗ này nè, cắt cái đọt á. Rồi cái dàn mướp với lại lần mướp thì nhờ, chắc có lẽ nhờ mình đâm cái cây qua cái gốc. Với lại cắt cái mấy cái tỉa mấy cái ngọn cho nên nó đậu trái rồi. Để phía bên này, phía bên này mình nhìn thấy cũng có một vài trái lớn rồi kìa. Hả? Hồi nãy mình không thấy. Bây giờ cỏ ướt quá. Ôi, bông trắng là của bầu, bông vàng là của mướp, bông màu hơi đậm một chút á là của dưa leo. Màu dưa leo thì giống như là màu cam ha. Rồi mà bí nó cũng màu cam ha. Xong bí bây giờ là có màu hồng cam cam thì chắc có lẽ là cũng được rồi, có lẽ cắt được á. Nhưng mà kệ đi ha, để tiếp đi, cũng không có gấp. Chanh thì cũng ok, cũng ngon rồi. Ở trên vàng này cũng có rất là nhiều bông. Thôi tới đây mình chấm dứt ha. Video của mình cũng dài rồi. Buổi sáng sớm sương còn đọng ở trên lá. Nếu vậy thôi mình bông nhiều hết sức. Mấy bữa rồi có đổ thêm chút xíu phân seaweed. Phân seaweed. Rồi đi qua coi một chút xíu cây hủ hoa ha, thích cây hủ hoa quá. Coi cây hủ hoa. Đây, cái đậu nó cũng leo rất là tốt. Ồ, đi đường này nó bị ướt quá, ướt cỏ quá. Ướt cỏ quá. Đây. Dàn hủ hoa mọc thì tốt lắm nhưng mà chưa thấy trái. Mọc trên vàng nè. Mình đi kiếm nè. Chỗ nào? À, ở đây cây ớt này cũng nhiều bông quá. Thôi, lỡ quay, không quay phía ngoài bông của mình thì cũng uổng. Đây qua mình quay bông chút xíu đi. Mấy cái kiển nè. Mấy cái kiển nè. Ôi, đẹp quá vậy, mới nở. Còn đồng xương ở trên á. Cảnh thiên nhiên đẹp quá. Cây cối xanh tươi. Vui mắt quá. Cái nắng hồng hồng lên đẹp quá. Cái bông 10 giờ này mình chỉ có hai màu ha, màu cam với lại màu vàng. Màu cam với màu vàng phải không ta? Để đi thêm, đi mua thêm ha. Mua đủ màu để vô cho nó vui. Thêm đủ màu hết đi. Đi kiếm mua đủ màu hết. Hay còn màu trắng, màu tím, màu cam gì đó mua hết luôn. Về bỏ vô thêm một chậu nữa đi, cái đó ít màu quá. Ôi cái nè, hồi đó mình không biết là kiển ớt mình có thể coi như một kiển được ha, tại vì nó bông mà, bông đẹp quá. Ồ, hồi tối quên bẻ, chắc là bị con gì ăn rồi. Đúng rồi, nhỏ xíu rồi, thiếu phần nhỏ xíu luôn rồi, cắt hết rồi đi, nhỏ tí à.
đậu. Sao là tốt quá không biết. Bạc hà trồng rồi cũng thích đó, tại vì cái lá của nó quá đẹp.